Nếu như được trở về thời thơ bé, để được nghe tiếng của mẹ ru hời, để hồn nhiên cùng bè bạn vui chơi, không vướng bận bởi cuộc đời phức tạp. Nếu như được trở về thời tươi đẹp, thời trắng trong chưa tì vết cuộc đời, chín chắn hơn với hạnh phúc lứa đôi, để không phải giờ đây ngồi trách phận. Nếu như được trở về thời khỏe mạnh, biết chăm lo rèn luyện sức khỏe mình, để giờ không phiền muộn với than thân bởi mệt mỏi và vẫn luôn không khỏe. Nếu như được vẫn còn cha còn mẹ, để đêm đêm ta sẽ chẳng phải buồn, để dưỡng chăm cha mẹ được tốt hơn, không ân hận lúc âm dương xa mãi. Nếu như được cuộc đời quay trở lại, để cho ai chót dại trở nên khôn, biết yêu thương trân quý cuộc sống hơn, không nuối tiếc và không còn ấm ức. Dù vẫn biết thời gian không níu được, nhưng lòng thì thầm ước được vậy thôi. Chỉ mong ai khi còn tuổi đôi mươi, hãy gắng sống cho cuộc đời đẹp nhé.